ta nói người ta yêu cầu hay xào thử nè, không ngờ hột khổ qua mà xào cả ớt rồi nó ngon cực kỳ vậy luôn, ngon với lắm, ngon luôn nội mẹ ơi, không ngờ vậy luôn á. Với cơm mà lương cơm với lắm luôn, không ngờ hồi bữa qua mà làm ngon vậy luôn á.